Phùng Thiệu Phong đăng ảnh chụp cùng Triệu Lệ Dĩnh và con trai một ngày internet bùng nổ. Buổi sáng hôm ấy, khi mặt trời còn chưa kịp lên cao, mạng xã hội Trung Quốc đã rộn ràng như có lễ hội. Một bài đăng bất ngờ từ tài khoản chính thức của Phùng Thiệu Phong xuất hiện chỉ sau một đêm đã khiến cả showbiz rung chuyển. Một bức ảnh gia đình ba người Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai cùng nở nụ cười rạng rỡ bên nhau. Không ai tin vào mắt mình, không ai nghĩ điều này sẽ xảy ra, không ai ngờ hai người từng một lần bước qua nhau, hai người từng khiến bao người tiếc nuối lại có ngày xuất hiện chung trong một khung hình ấm áp đến thế. Và rồi, internet nổ tung. Trong bức ảnh, Phùng Thiệu Phong đứng bên trái, gương mặt hiền lành, nụ cười dịu dàng đến mức chỉ cần nhìn đã biết người đàn ông ấy đang vô cùng hạnh phúc. Triệu Lệ Dĩnh đứng bên phải, tóc buộc đơn giản, trang phục nhẹ nhàng, không quá cầu kỳ nhưng thanh tao, khí chất mẹ hiền ánh lên rõ rệt. Ở giữa là cậu bé Tưởng Tưởng, con trai của họ. Cậu bé cười hồn nhiên, bàn tay nhỏ nắm lấy tay bố, còn tay kia lại quàng lấy cánh tay mẹ. Một tư thế tự nhiên, như thể gia đình ba người vẫn luôn bên nhau, vẫn luôn cùng nhau lớn lên, cùng nhau trưởng thành. Ngay trong khoảnh khắc ấy, bao năm trời đồn đoán, bao lời bàn tán, bao cảm xúc lẫn lộn đều bị xóa nhòa, chỉ còn lại một điều, hạnh phúc rất thật. Không những đăng ảnh, Phùng Thiệu Phong còn viết kèm một dòng trạng thái ngắn ngủi: ngày đặc biệt dành cho hai người quan trọng nhất trong cuộc đời tôi. Chỉ 8 chữ thôi, nhưng đủ khiến hàng triệu người rơi nước mắt. Không cần hoa mỹ, không cần lời giải thích dài dòng, không cần kể chuyện quá khứ, một câu đủ để thấy trái tim người đàn ông ấy mềm đến mức nào khi nói về vợ cũ và con trai. Bình luận phía dưới chỉ trong 5 phút đã vượt 300.000, chủ yếu là tôi khóc rồi, ba người thật sự đẹp quá, đây là điều tôi đợi nhiều năm, xin hãy hạnh phúc. Dù dưới hình thức nào, không chỉ netizen mà cả nghệ sĩ trong ngành cũng xôn xao. Một số bạn bè thân thiết để lại bình luận: anh chị lúc nào cũng ấm áp như thế, gia đình đẹp nhất hôm nay. Tình cảm có thể thay đổi, nhưng yêu thương thì không. Người ta không còn bàn chuyện họ có quay lại hay không, không hỏi về mối quan hệ sau ly hôn, không hỏi về sự nghiệp, không hỏi về thị phi. Thứ được nhìn thấy chỉ là một gia đình có thật, những tình cảm thật và sự trân trọng rất thật. Dĩnh Nhi không chia sẻ lại bài đăng, không trả lời bình luận, không đăng thêm bất kỳ dòng trạng thái nào, nhưng netizen hiểu sự xuất hiện của cô trong tấm ảnh chính là câu trả lời rõ ràng nhất. Hai người có thể không còn là vợ chồng, nhưng họ là cha và mẹ, họ là bến đỗ an toàn nhất của cậu con trai nhỏ. Và trong nụ cười của Triệu Lệ Dĩnh hôm ấy, có sự bình yên mà nhiều năm rồi fan mới được thấy. Giống như cô đã tháo xuống chiếc áo giáp cứng rắn, để lộ trái tim mềm mại của một người mẹ. Không lâu sau đó, một nhân viên trong studio tiết lộ đôi chút hậu trường. Hóa ra, bức ảnh được chụp vào cuối tuần vừa rồi, khi cả ba cùng đưa Tưởng Tưởng đến tham gia một buổi trình diễn nghệ thuật của trường. Hai người đi riêng, nhưng lại ngồi với nhau khi vào hội trường. Tưởng Tưởng liên tục chạy qua chạy lại giữa bố và mẹ, rồi cuối cùng tự kéo tay hai người lại gần nhau. Ba mẹ chụp ảnh với con đi, không ai dám từ chối yêu cầu của một đứa trẻ. Và thế là, khoảnh khắc ấy ra đời. Một nhân viên còn kể, Tưởng Tưởng lúc ấy cười tít mắt, liên tục nói, hôm nay là ngày hạnh phúc nhất. Chỉ một câu trẻ con, nhưng khiến ai nghe cũng cay sống mũi. Nhiều fandom từng đau lòng khi hai người thông báo ly hôn. Không phải vì họ can thiệp vào đời tư, mà vì họ đã chứng kiến một mối tình đẹp từng nở rộ. Cả hai từng hợp nhau đến kỳ lạ, một người chín chắn, một người mạnh mẽ, một người tinh tế, một người chân thành. Hai tâm hồn từng đến đúng thời điểm, cùng nhau trải qua nhiều khoảnh khắc quý giá. Và hôm nay, nhìn thấy họ đứng cạnh nhau, fan chỉ có một ước nguyện, dù không tái hợp, chỉ cần họ vui vẻ và yêu thương con trai là đủ. Nhưng trong sâu thẳm trái tim nhiều người, vẫn có một mảy may hy vọng, một sự chờ đợi im lặng, ấm áp. Điều đặc biệt nhất là báo chí hôm ấy không hề giật tít gay gắt, không soi mói, không đẩy câu chuyện vào hướng tiêu cực, tất cả đều đồng loạt sử dụng những dòng tiêu đề đầy tính nhân văn. Khoảnh khắc ấm áp của một gia đình yêu thương vẫn còn đó. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng đồng hành bên con, như thể cả xã hội đều đồng lòng bảo vệ giây phút đẹp đẽ ấy. Đêm xuống, bài đăng đã đạt hơn 11 triệu lượt thích, gần 5 triệu bình luận, hơn 20 triệu lượt chia sẻ. Đây là con số mà ngay cả các sự kiện lớn của showbiz cũng hiếm khi chạm tới. Gia đình Phong Dĩnh trở thành top 1 hot search suốt 18 tiếng liên tục. Ngay cả những người không phải fan cũng vào bình luận, thấy mà ấm lòng quá. Một gia đình lành mạnh, tử tế và đẹp như tranh. Mong con trai các bạn được lớn lên giữa yêu thương, không ai công kích, không ai chia phe, không ai đào lại chuyện cũ. Một ngày hiếm hoi mà showbiz sạch sẽ đến lạ. Chiều tối, studio Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ đăng một dòng cảm ơn vì đã trân trọng khoảnh khắc đẹp của ba người họ. Không nhắc đến gia đình, không nhắc đến vợ chồng, không nhắc đến tái hợp, nhưng đủ để thấy rằng chính Dĩnh Nhi cũng cảm nhận được sự yêu thương mà cộng đồng mạng dành cho con trai và cho chính mình. Khi màn đêm buông xuống, fan vẫn không muốn rời màn hình. Ai cũng lưu lại bức ảnh, ai cũng đặt làm hình nền, ai cũng muốn giữ lại khoảnh khắc mà họ tin rằng sẽ hiếm lắm mới có lần thứ hai trong đời. Bởi vì bức ảnh ấy không chỉ là ảnh, nó là sự chữa lành, sự tha thứ, sự trưởng thành và cả một giấc mơ nhỏ mà hàng triệu người nguyện chúc phúc.
dù họ có chọn con đường nào trong tương lai, một điều vẫn không thay đổi, họ mãi mãi là ba người, theo cách ấm áp nhất, đẹp nhất và tràn đầy yêu thương nhất. Khi yêu thương trở về nhẹ như một cái nắm tay, đêm hôm ấy, khi mọi thứ đã dịu lại sau cơn bùng nổ trên mạng xã hội, có ba con người trong ba căn nhà khác nhau vẫn còn thức, ba trái tim, ba dòng suy nghĩ, nhưng lại cùng hướng về một bức ảnh. Phùng Thiệu Phong ngồi một mình trong phòng khách tối, chỉ có ánh đèn vàng hắt nhẹ lên gương mặt trầm tư. Điện thoại trong tay anh mở đúng một tấm ảnh gia đình ba người. Anh phóng to gương mặt Triệu Lệ Dĩnh, rồi phóng to bàn tay nhỏ của con trai. Cuối cùng anh nhìn lại chính mình, nụ cười mà lâu lắm rồi anh mới thấy xuất hiện trên môi mình. Anh thì thầm trong vô thức, giá như ngày đó, anh kiên nhẫn hơn một chút, không phải trách móc, không phải hối hận cay đắng, chỉ là một dạng tiếc nuối dịu dàng. Anh nhớ những ngày hai người cùng nhau dẫn con đi mua đồ, nhớ những đêm cả ba cùng nằm nghe Tưởng Tưởng kể chuyện, nhớ nụ cười của cô khi còn là vợ anh, và nhớ cả ánh mắt của cô hôm nay bình yên, không còn trách móc. Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng đặt tay lên màn hình, chạm vào gương mặt hai mẹ con. Anh không biết tương lai ra sao, anh chỉ biết hôm nay là ngày hạnh phúc nhất của ba cha con. Cùng thời điểm đó, trong ngôi nhà yên tĩnh, Triệu Lệ Dĩnh cũng đang ngồi trước máy tính. Cô mở lại bài đăng của Phùng Thiệu Phong, không phải để xem bình luận, không phải để xem chỉ số tương tác, mà để nhìn nụ cười của con trai. Cậu bé ôm tay cô và bố nó thật chặt. Cô từng nghĩ mình mạnh mẽ đến mức có thể vượt qua mọi thứ, nhưng chỉ cần nhìn Tưởng Tưởng cười, cô lại thấy lòng mình mềm ra như nước. 5 tháng làm mẹ đơn thân không hề dễ dàng, một mình chống chọi dư luận, một mình nuôi con, một mình cố gắng mạnh mẽ để con không thiếu thốn tình thương của ai. Và hôm nay, khi nhìn thấy con trai hạnh phúc đến vậy, cô thì thầm, Tưởng Tưởng à, nếu con vui, mẹ cũng vui. Một giọt nước mắt lăn xuống, nhẹ như giọt sương, không phải đau lòng, mà là hạnh phúc, một thứ hạnh phúc đã bị cô cất đi quá lâu. Trong căn phòng trẻ con, Tưởng Tưởng ngủ ngon lành, tay ôm chú gấu nhỏ, miệng con thì thầm, hôm nay con có ba có mẹ. Không ai biết rằng trước khi ngủ, cậu bé đã ngắm bức ảnh thật lâu. Cậu chạm vào bàn tay bố, rồi chạm vào khuôn mặt mẹ, rồi đặt tay lên chính mình ở giữa. Cậu mỉm cười, ước gì ngày nào cũng như vậy. Trẻ con không biết đến ly hôn, không hiểu những từ ngữ nặng nề của người lớn. Cậu chỉ biết mình đã từng có một gia đình, và hôm nay, gia đình ấy lại đứng cạnh nhau. Sáng hôm sau, fan bắt đầu đào lại những khoảnh khắc cũ của ba người. Ảnh Triệu Lệ Dĩnh bế con lúc mới 2 tháng tuổi, ảnh Phùng Thiệu Phong chơi đùa với con trong sân, ảnh cả nhà đi dạo lúc bé còn tập đi, ảnh bàn tay bé xíu lần đầu nắm lấy ngón tay bố. Những tấm ảnh từng bị chôn sâu vì nhiều lý do, hôm nay lại xuất hiện tràn lan trên mạng. Không ai trách quá khứ, không ai nhắc đến những vết thương cũ, chỉ còn một điều duy nhất, yêu thương. Một netizen viết, hóa ra điều đẹp nhất không phải là ở bên nhau trọn đời, mà là sau bao bão giông vẫn có thể dịu dàng nhìn lại nhau. Bình luận ấy có hàng trăm nghìn lượt thích. Hôm đó, Phùng Thiệu Phong nhắn một tin cho Triệu Lệ Dĩnh, ảnh được đón nhận tốt, cảm ơn em đã đồng ý chụp cùng. Triệu Lệ Dĩnh đọc tin, suy nghĩ vài giây rồi trả lời, chỉ cần con vui. 2 câu nhắn ngắn ngủi, đơn giản, nhưng lại chứa những điều họ chưa từng nói suốt nhiều năm. Không oán trách, không yêu cầu, không nhắc chuyện cũ, chỉ là hai con người trưởng thành, cùng đặt hạnh phúc của con lên hàng đầu. Không ai réo tên, không ai đẩy drama. Mạng xã hội hôm ấy yên bình đến lạ. Fan hai bên cùng nhau viết hy vọng ba người gặp lại nhau nhiều hơn. Chỉ cần con trai được yêu thương là đủ. Phùng Dĩnh dù không trở lại, nhưng tình cảm dành cho con vẫn trọn vẹn. Thậm chí có người viết một câu khiến mọi người nghẹn ngào, có những mối quan hệ không còn là tình yêu nhưng đã trở thành gia đình theo cách rất riêng. Một nhân viên trường học chia sẻ thêm một chi tiết nhỏ, sau khi chụp ảnh, Tưởng Tưởng ôm tay bố và mẹ, nhón chân lên nói, ba mẹ, sau này nếu con thi gì nữa, hai người đều đến được không? Khoảnh khắc ấy, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nhìn nhau, một ánh mắt rất dài, không ai hứa nhưng cũng không ai từ chối, đó là một loại thỏa hiệp dịu dàng giữa hai người đã đi qua nhiều đau thương. Dù đã qua hơn 24 giờ, bức ảnh vẫn nằm top hot search. Nhiều fan nói rằng họ xem đi xem lại, mà lòng vẫn thấy ấm. Có người viết hôm đó, Internet không tranh cãi, không ồn ào, không công kích, chỉ có một gia đình nhỏ và hàng triệu lời chúc phúc. Một ngày đẹp nhất của showbiz, không ai biết sau này họ có quay lại hay không, không ai biết liệu bức ảnh ấy có xuất hiện lần nữa. Không ai biết đường đời sẽ đưa họ đi về đâu, nhưng tất cả đều biết khoảnh khắc ấy là thật, hạnh phúc ấy là thật, yêu thương ấy là thật, và đôi khi một cái nắm tay bé nhỏ của con có thể kéo hai người trưởng thành lại gần nhau hơn bao giờ hết.